Đây là thế giới bị thần linh thao túng. Quỹ đạo đời người đã được định sẵn từ lâu. Chỉ vài người hiếm hoi tỉnh táo nhận ra bản thân. Thần linh cho đám tỉnh táo này hệ thống livestream. Xem họ diễn trò để mua vui. Còn thưởng tiền bạc địa vị các kiểu. Nhưng hễ thần chán thì người tỉnh táo bị xóa sổ không thương tiếc. Trên đường phố, một nữ sinh quỳ dưới đất, dập đầu liên tục. Cầu xin mọi người đừng bỏ theo dõi tôi. Nhưng người qua đường như chẳng thấy cô ta. Cuối cùng, cô ta bốc cháy toàn thân, hóa thành tro bụi bay dính lên người tôi. Nhưng tôi không dám động đậy, vì tôi không thể để họ biết. Tôi cũng đã tỉnh táo. Hôm đó, bạn tôi, Tiểu Mãn, hoảng loạn tìm gặp tôi. Mẹ tớ ngày nào cũng nói y chang một câu. Tớ hỏi, bà không trả lời. Cô giáo tớ cũng vậy. Rốt cuộc là sao đây? Nhưng tôi làm như không nghe thấy. Nói lại mấy câu cũ mềm như mọi ngày. Tớ cũng thấy kỳ thi lần này khó thật. Tiểu Mãn hoảng hồn luôn. Chạy biến ra ngoài. Hôm sau, Tiểu Mãn lại được điểm tuyệt đối trong bài kiểm tra. Cả lớp vỗ tay chúc mừng cậu ấy. Tiểu Mãn, cậu đỉnh quá. Tất nhiên có cả tôi trong đám đó. Nhưng Tiểu Mãn lại nhìn tôi khinh khỉnh. Quả nhiên là đám chưa tỉnh táo. Chỉ biết nhai lại lời người khác. Nghĩ mà xem, trước kia tớ lại đi làm bạn với loại người này. Ghê tởm thật. Tôi vẫn làm như không nghe thấy. Cười tê đưa lon nước. Tiểu Mãn của cậu này. Ai ngờ bị cậu ấy đập phăng xuống đất. Quả nhiên cậu ấy đã gắn với hệ thống livestream. Có được năng lực thần ban rồi. Nhưng cậu ấy không biết, tôi tỉnh táo từ lúc lọt lòng. Vì trẻ sơ sinh chỉ có bản năng, chẳng thể nào tỉnh táo được, nên nằm ngoài tầm mắt thần linh. Nhưng tôi lại là ngoại lệ. Từ nhỏ, tôi đã thấy vài người hay nói chuyện với trời. Cảm ơn vị thần này, đã chú ý đến tôi. Cảm ơn thần Tắc một tặng gói quà thăng chức. Để thu hút thần linh, họ làm đủ trò không biết xấu hổ. Có kẻ giết người chưa tỉnh táo để khoe mẽ, có kẻ tự biến mình thành hề, còn có kẻ kể sự thật cho người khác. Nhưng sở thích thần linh khó lường lắm. Cuối cùng họ đều bị xóa sạch. Nên tôi không muốn dính tới livestream, cứ giả vờ chưa tỉnh táo suốt. Tôi lạnh lùng nhìn đám người đó, mê mẩn trong giấc mơ thần tạo ra. Rồi cuối cùng tỉnh mộng tan biến hết. Cho tới năm 3 đại học, tôi gặp Liễu Như Yên. Tôi liếc cái là biết cậu ta cũng tỉnh táo. Nhưng lạ lắm. Ngoài việc thỉnh thoảng ngó trời, cậu ta chẳng bao giờ tương tác livestream. Tôi tò mò lắm, nhưng không dám hỏi thẳng. Chỉ lén quan sát cậu ta. Dần dần, tôi biết cậu ta nghiên cứu khai phá não bộ. Nghe đâu đã có kết quả rồi. Ngoài nghiên cứu ra, cậu ta gần như chẳng làm gì khác. Chắc livestream của cậu ta cũng ế ẩm lắm. Nhưng tôi không ngờ cậu ta đột nhiên gọi tôi. Hôm đó cậu ta tụ tập 15 người, tự nguyện tham gia thí nghiệm khai phá não. Còn công khai diễn trên sân trường. Tôi cũng chen vào xem thí nghiệm này. Nhưng sau khi xong, 15 người đó hoảng loạn nhìn nhau. Rồi nhìn xuống đám khán giả. Thấy mặt họ, tôi biết ngay họ tỉnh táo hết rồi. Tỉnh táo chẳng có gì mới. Nhưng họ tỉnh nhờ thí nghiệm của Liễu Như Yên. Tỉnh táo nhân tạo luôn. Tôi vô thức nhìn Liễu Như Yên. Ai ngờ lại chạm mắt cậu ta. Cậu ta mỉm cười gật đầu với tôi. Tôi nghẹt thở luôn lúc đó. Vội quay mặt đi chỗ khác. Lúc này 15 người kia dần bình tĩnh lại. Liễu Như Yên chu đáo bảo họ qua phòng thí nghiệm. Cậu ta sẽ kể hết sự thật cho họ. Trước khi đi, cậu ta cười hỏi tôi, học đệ, có muốn đi cùng anh không? Tôi định từ chối theo bản năng, nhưng lý trí khiến tôi trả lời lệch sóng. Chào học tỷ, tiết sau tôi có môn chuyên ngành, anh thì sao? Thấy tôi phản ứng vậy, 15 người vừa tỉnh táo và đám trợ thủ của Liễu Như Yên đều khinh bỉ liếc tôi một cái. Một học tỷ kéo tay Liễu Như Yên. Nhìn là biết nó chưa tỉnh táo rồi. Đến hỏi đáp bình thường còn không biết. Khác xa tụi mình. Liễu Như Yên không cản tay học tỷ kéo. Chỉ kịp nói với tôi trước khi đi, tôi phát hiện ra cậu rồi. Đợi họ đi hết, đầu tôi ngập câu hỏi. Cậu ta định làm gì? Cậu ta để ý tôi từ bao giờ? Cậu ta làm thế, thần linh không tức sao? Trực giác mách tôi. Mục đích của Liễu Như Yên không đơn giản đâu. Quả nhiên, mạng xã hội bắt đầu xuất hiện loại livestream. Công khai sự thật về tỉnh táo và hệ thống livestream. Mà Liễu Như Yên cũng làm lại. Nhưng ngoài kể sự thật, cậu ta còn nói với ngoài màn hình. Các người không phải muốn xem livestream sao?
Giờ xem cho đã đi. Tôi nghe mà ngẩn ra. Đây là tuyên chiến với thần linh sao? Cậu ta không sợ chọc giận thần hả? Nhưng tôi không rõ làm vậy có ý nghĩa gì. Lúc này Liễu Như Yên như nghĩ ra gì đó. Cười với ông Kinh, tôi biết cậu cũng tỉnh táo. Nếu muốn biết sự thật, mai 8 giờ sáng tới thư viện gặp tôi. Tôi biết cậu ta nói với mình. Tôi rối bời trong lòng. Như có hai tiểu nhân cãi nhau. Một đứa khuyên tôi, đừng nghe cậu ta nói nhảm. Cứ giả vờ không biết gì. Cậu sẽ sống bình thường được. Đứa kia không chịu. Chẳng lẽ cậu muốn sống mơ mơ màng màng cả đời? Rõ ràng cậu tò mò muốn chết. Cuối cùng tôi vẫn quyết định tới thư viện. Dù vậy sẽ bị thần phát hiện. Nhưng tôi muốn biết, Liễu Như Yên làm vậy để làm gì? Vào thư viện xong, chẳng thấy bóng người nào. Tôi lượn qua từng kệ sách, tìm kiếm bóng dáng Liễu Như Yên. Chẳng mấy chốc, tôi thấy cậu ta ngồi thảnh thơi đọc sách cạnh cửa sổ. Tôi lặng lẽ bước qua ngồi xuống. Cậu ta cũng thấy tôi. Cậu đến rồi, sao anh biết tôi tỉnh táo? Câu này vừa thốt ra, trước mắt tôi lóe lên một đống thông báo. Giờ tôi bị hệ thống Lai Sở Trinh trói buộc rồi. Hết đường lui, mà Liễu Như Yên cười với tôi. Sao tôi biết cậu tỉnh táo hả? Sau này cậu sẽ biết. Cậu tò mò tôi đang làm gì hơn đúng không? Tôi im lặng không đáp. Cậu ta tự nhiên kể tiếp. Lai Sở Trinh thần linh chỉ là trò giải trí của thần thôi. Mà thần muốn nhiều trò giải trí hơn. Càng nhiều càng tốt, cậu thấy sao? Nghe tới đây, tôi không nhịn được hỏi. Cho họ tỉnh táo rồi Lai Sở Trinh. Chỉ để thêm kênh phát sóng thôi sao? Anh làm thế nào được? Sao thần linh lại cho phép anh? Cậu ta không đáp câu hỏi của tôi, mà nhìn ra ngoài cửa sổ. Thần linh mỗi vị một sở thích. Có thần thích giết chóc. Có thần thích trò chơi. Có thần thích tình yêu. Họ chọn Lai Sở Trinh nào thú vị thì xem. Xem vui thì thưởng cho Siter Jimmy. Nói tới đây cậu ta nhìn tôi. Nhưng nếu thần nào đặc biệt thích cậu, sẽ thành fan ruột của cậu luôn. Điều cậu ước cũng dễ thành hiện thực hơn. Nhưng dù thế nào cũng không được ước sống mãi. Vì đó là đặc quyền của thần. Tôi nhạy bén nhận ra, Liễu Như Yên chắc chắn có quan hệ đặc biệt với thần trong Lai Sở Trinh. Hình như đoán được tôi đang nghĩ gì. Cậu ta giải thích luôn. Lai Sở Trinh của tôi đúng là có một vị thần. Rất thích xem tôi phát sóng. Hắn thích quan sát trí tuệ con người, xem hành xáo của loài người. Mà hắn lại thích yên tĩnh, nên tôi ít tương tác với hắn. Vậy cũng giải thích được thắc mắc trước giờ của tôi. Nhưng tôi cũng nhận ra, cậu ta chẳng trả lời mục đích thật của mình. Tôi định mở miệng trách cậu ta. Ai ngờ cậu ta bất thình lình hỏi. Cậu thấy thế nào mới là con người? Là đám chưa tỉnh táo kia sao? Hay đám đã tỉnh, nhưng chỉ để mua vui cho thần? Tôi cứng họng không đáp nổi. Dù sao cậu ta cũng chẳng trông tôi trả lời. Là con người. Tôi chỉ muốn vô tư phơi nắng, chẳng làm gì hết. Chẳng thêm động tay động chân. Còn cậu muốn sống kiểu đời nào? Tôi muốn sống thế nào nhỉ? Nhớ lại nửa đời trước. Ngoài việc không muốn thần phát hiện, sở thích của tôi chỉ chạy theo số đông. Thứ duy nhất tôi chủ động muốn làm lại là tìm hiểu. Thấy tôi im lặng, Liễu Như Yên bất ngờ bật cười. Tôi còn tưởng cậu sẽ cáu lên. Dù gì tôi cũng đâu trả lời thẳng câu hỏi của cậu. Tôi định hỏi thêm gì đó, nhưng bị cậu ta chặn lại. Thưởng thức cuộc sống hiện tại đi. Lai Sở Trinh bật rồi là không có đường về đâu. Nói xong cậu ta đứng dậy bỏ đi. Lúc này trước mắt tôi nhảy đầy thông báo. Trong đó có vị thần khá nhiệt tình. Cứ hỏi tôi với người vừa nãy là quan hệ gì. Có phải tình nhân không? Tôi hơi tò mò. Ngước lên trời hỏi. Thần linh cũng hiểu đơ ra mưa tình cảm sao? Thần đáp ngay tức thì. Không hiểu thì không thích được à? Vui lắm. Tôi để ý góc màn hình có số lượng thần đang xem. Nếu số này tụt về không, thì đời tôi cũng to luôn. Nghĩ tới đây tôi bỗng nhẹ lòng. Quyết định đọc sách rồi về. Thư viện rộng mênh mông, đủ loại sách ngập tràn. Tôi cầm cuốn tiểu thuyết trinh thám lên xem. Bên trong kể về xung đột và đối đầu giữa người với văn minh ngoài hành tinh. Tôi chợt thấy kỳ kỳ. Mấy cuốn sách này do người tỉnh táo viết sao? Trước khi gặp thần linh, loài người từng thế nào nhỉ? Chưa kịp nghĩ xong câu này, một chuyện sốc hơn xảy ra. Liễu Như Yên lúc Lai Sở Trinh
đột nhiên tự bốc cháy, hóa thành cho ngay tức khắc. Mà lúc cháy, mặt cậu ta vẫn cười tê tét. Nói chuyện không ngừng luôn. Tôi ngạc nhiên muốn xỉu. Chẳng phải Liễu Như Yên bảo có thần thích cậu ta lắm sao? Sao tự dưng biến mất thế này?